Vai trò của Trung Quốc trong cuộc chiến ở Ukraine đã trở thành vấn đề gây tranh cãi trong cộng đồng quốc tế kể từ khi Bắc Kinh đưa ra đề xuất 12 điểm giải quyết xung đột. Không giống như các đồng minh phương Tây, Ukraine cho đến nay luôn giữ thái độ kiềm chế trước Trung Quốc. Các chuyên gia nhận định rằng đây là một chiến lược ngoại giao khôn khéo, đồng thời cũng là nước cờ đẩy Bắc Kinh vào thế bí của nhà lãnh đạo Ukraine Zelensky. Trong khi đó, CNN cho biết Pháp đang coi Trung Quốc là quốc gia duy nhất thay đổi cuộc chiến Nga-Ukraine. Ngược lại, nhà ngoại giao hàng đầu của EU, ông Josep Borrell khẳng định Trung Quốc không thể đảm nhiệm vai trò trung gian hòa giải xung đột Nga-Ukraine. Một quốc gia khác trong EU là Hungary một lần nữa nói nguy cơ cuộc chiến Ukraine trở thành thế chiến thứ 3 hiện rõ trước mắt, đồng thời cảnh báo EU có thể gửi quân đến Ukraine. Các diễn biến liên quan đáng chú ý khác, Nga nói không ai giành chiến thắng nếu xảy ra xung đột hạt nhân. Người dân thị trấn Bucha, Ukraine thắp nến tưởng niệm các nạn nhân chiến tranh trong ngày đánh dấu tròn 1 năm nơi này được giải phóng. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, Tổng thống Serbia nói các cường quốc châu Âu đang dần đối đầu với nước này. Đến năm 2026, Internet sẽ phủ khắp Bắc Cực nhờ vệ tinh Nga. Italy cấm ChatGPT. Người dân thành phố Hamburg, Đức chào đón vua Charles như một ngôi sao nhạc pop. Đức Giáo hoàng rửa tội cho trẻ sơ sinh tại bệnh viện. Câu chuyện nổi bật ngày hôm nay, Thủy cung Mỹ trả tự do cho con cá voi sát thủ bị giam cầm 50 năm. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị quay trở lại chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, trước tình hình chiến sự cam go cộng với việc Trung Quốc ngày càng tiến gần về phía Nga, phía Ukraine vẫn kiềm chế chỉ trích Bắc Kinh sau chuyến thăm của ông Tập Cận Bình đến Nga. Một số chuyên gia cho rằng Tổng thống Volodymyr Zelensky đã có chiến lược ngoại giao khôn khéo, đồng thời chính sách này đang khiến cho Bắc Kinh rơi vào thế bí. Trên mặt trận truyền thông, ông Zelensky đã tỏ ra hoài nghi trước đề xuất hòa bình 12 điểm của Trung Quốc. Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba cho rằng đề xuất hòa bình có lệnh ngừng bắn của Bắc Kinh sẽ chỉ có lợi cho Nga. Đến gần đây, ông Zelensky đã nói với hãng tin AP của Mỹ rằng chúng tôi sẵn sàng gặp Chủ tịch Tập Cận Bình ở đây. Tôi muốn nói chuyện với ông ấy. Tôi đã liên lạc với ông Tập trước khi cuộc chiến nổ ra, nhưng hơn một năm qua thì không. Theo Newsweek, một cuộc đối thoại trực tiếp giữa hai nhà lãnh đạo này chắc chắn sẽ tạo thêm uy tín cho vai trò kiến tạo hòa bình của Trung Quốc. Nhưng liệu Trung Quốc có thực sự muốn làm điều đó hay không? Vẫn là một câu hỏi còn bỏ ngỏ. Bất chấp mối liên kết sâu sắc giữa Bắc Kinh và Moscow, cách ngoại giao của chính quyền Kiev đã đặt Trung Quốc vào tình thế khó khăn vì cho đến nay Tổng thống Zelensky vẫn tích cực mở kênh đối thoại với đồng minh gần như là quan trọng nhất với ông Putin. Chủ tịch cơ quan đối ngoại của Quốc hội Ukraine Oleksandr Mezhiko đã nói rằng về mặt chính trị và ngoại giao, Tổng thống của chúng tôi đã có động thái đúng đắn khi mời ông Tập tới Ukraine để ông ấy có cơ hội chứng minh mong muốn thực sự của Trung Quốc trong kế hoạch hòa bình. Ông Berko chia sẻ với Newsweek rằng vì ông Tập đã gặp ông Putin 2 lần kể từ ngày 24 tháng 2 năm 2022, nên việc nhà lãnh đạo Trung Quốc đến Kiev cũng là hợp lý. Điều đó sẽ chứng minh Bắc Kinh thực sự trung lập, ít nhất là về mặt ngoại giao. Tuy nhiên, nghị sĩ Miracle lưu ý thêm, nếu ông Tập đến Nga nhưng lại không muốn gặp Tổng thống Zelensky, đó là dấu hiệu rõ ràng cho thấy Trung Quốc đứng về phía Nga. Tôi cũng nghi ngờ việc ông Tập sẽ đến Ukraine. Được biết, cũng giống như nhiều nước khác, Ukraine xem Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất trước khi cuộc chiến nổ ra. Hai nước đã thiết lập quan hệ ngoại giao được 31 năm. Ukraine cũng từng chuyển giao phần cứng và bí quyết công nghiệp quốc phòng cho Trung Quốc. Tuy nhiên, trao đổi thương mại của cả hai bên đã giảm 60% vào năm 2022. Sau hơn một năm, Tổng thống Zelensky vẫn duy trì quyết tâm là ông sẽ dùng mọi biện pháp để mang lại hòa bình cho Ukraine theo đúng công thức hòa bình 10 điểm mà ông đã công bố hồi năm ngoái. Ông Sam Greene, giám đốc Trung tâm Phân tích Chính sách châu Âu, cho rằng Tổng thống Zelensky có mục tiêu rõ ràng và sẽ bảo vệ điều đó. Ông nói, Tổng thống Zelensky coi trọng ông Tập, nhưng không có động cơ nào để nhà lãnh đạo Ukraine đối xử tốt với ông Tập, cũng như không có lý do gì để đối đầu với Trung Quốc. Ông Greene giải thích, giống như là ông Zelensky muốn gửi thông điệp, chúng tôi rất vui khi được đối thoại với ông Tập, và nếu ông Tập có thể làm cho Nga trở nên tỉnh táo thì điều đó sẽ rất tốt. Cho đến nay, Trung Quốc vẫn chưa có phản ứng cụ thể về lời mời của Tổng thống Zelensky. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc, bà Mao Ning, chỉ nói rằng Bắc Kinh đã liên lạc với tất cả các bên liên quan, nhưng tôi không có thông tin gì về các cuộc đàm phán ở cấp lãnh đạo sắp tới.
Mới đây, một nguồn tin từ văn phòng Tổng thống Pháp nói với giới truyền thông rằng dựa trên mối quan hệ chặt chẽ với Moscow, Trung Quốc có thể là một trong những quốc gia quan trọng làm thay đổi cuộc chiến ở Ukraine. Nguồn tin từ Điện Elysee, xin được giấu tên, đã tiết lộ điều này. Trước khi Tổng thống Pháp Emmanuel Macron công du tới Trung Quốc, nguồn tin này cho rằng rõ ràng Trung Quốc là một trong số ít các quốc gia hay thậm chí là duy nhất trên thế giới có thể làm thay đổi xung đột Nga-Ukraine. Cũng theo quan chức này, chuyến thăm Trung Quốc vào tuần tới của Tổng thống Macron sẽ là cơ hội quan trọng để Paris và Bắc Kinh tái kết nối ở cấp lãnh đạo sau 3 năm Trung Quốc đóng cửa về đại dịch COVID-19. Theo lịch trình, ông Macron sẽ gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Thủ tướng Lý Cường. CNN cho biết, ông Macron đặt mục tiêu tạo ra không gian để thử nghiệm các sáng kiến có ích cho Ukraine và tìm ra giải pháp để chấm dứt hoàn toàn xung đột. Điện Elysee cho hay, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen sẽ đến Paris và cùng Tổng thống Macron đến thăm Trung Quốc. Trong khi đó, nhà ngoại giao hàng đầu của Liên minh châu Âu EU, ông Josep Borrell nhận định rằng Trung Quốc không thể đóng vai trò làm trung gian hòa giải cho cuộc xung đột ở Đông Âu vì nước này không phân biệt được đâu là bên gây hấn, đâu là nạn nhân. Đại diện cấp cao EU về chính sách đối ngoại và an ninh cho rằng thay vào đó Trung Quốc nên dùng sức mạnh của mình để gây áp lực lên Nga. Bình luận được ông Borrell đưa ra sau khi Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez có chuyến thăm Trung Quốc và kêu gọi Chủ tịch Tập Cận Bình chấp nhận lời mời của Tổng thống Volodymyr Zelensky tới Ukraine để đàm phán về kế hoạch hòa bình cho xung đột. Nhà ngoại giao hàng đầu của EU nói rằng đề xuất hòa bình của nhà lãnh đạo Ukraine Zelensky là kế hoạch duy nhất cần được thảo luận, trong đó có điều kiện khôi phục lại biên giới của Ukraine trước năm 2014, tức là trước khi Nga sáp nhập bán đảo Crimea. Bắc Kinh đã đưa ra đề xuất hòa bình 12 điểm cho xung đột Ukraine và kêu gọi một lệnh ngừng bắn thay vì yêu cầu Nga rút quân hoàn toàn khỏi Ukraine. Mỹ cho rằng bất kỳ một lệnh ngừng bắn nào vào thời điểm này đều là nhằm tạo cơ hội cho Nga củng cố lực lượng và tăng cường sức mạnh. Hiện Bắc Kinh chưa phản hồi về bình luận của ông Borrell. Trong bối cảnh nội bộ châu Âu tranh cãi về vai trò của Trung Quốc trong cuộc xung đột ở Ukraine, Sky News dẫn phát biểu mới của Thủ tướng Hungary Viktor Orbán khẳng định rằng nguy cơ cuộc chiến Ukraine biến thành thế chiến thứ ba đang dần hiện rõ trước mắt. Trong buổi phỏng vấn với kênh Kossuth Radio hôm 31 tháng 3, ông Orbán cho biết phương Tây đang lôi kéo nhiều quốc gia khác vào xung đột bằng cách kêu gọi viện trợ quân sự cho Ukraine. Ông nói, tôi tin các nguy cơ về một cuộc chiến tranh thế giới hiện không còn là một sự phóng đại hay điều gì đó khó tin. Nó đã trở thành một mối nguy hiểm thực sự ngay tại thời điểm này. Chính phủ của Thủ tướng Orbán đã từ chối cung cấp vũ khí cho Ukraine, cũng như không cho phép chuyển viện trợ quân sự qua biên giới Hungary. Nhà lãnh đạo dân túy cánh hữu luôn từ chối chỉ trích Nga về cuộc xung đột, đồng thời nhiều lần kêu gọi các bên đàm phán hòa bình. Cũng trong cuộc phỏng vấn hôm 31 tháng 3, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cho biết các nhà lãnh đạo châu Âu sắp thảo luận về việc liệu có nên gửi lực lượng gìn giữ hòa bình đến Ukraine hay không. Cụ thể, ông Orbán nói rằng cuộc chiến ở Ukraine đang ngày càng tàn khốc và đẫm máu hơn. Xung đột gây lo lắng và nguy hiểm cho người dân Hungary. An ninh của chúng tôi đang không được đảm bảo. Nhà lãnh đạo Hungary cũng tiết lộ rằng các nhà lãnh đạo của Liên minh châu Âu đang cân nhắc thảo luận đưa quân gìn giữ hòa bình đến chiến trường Ukraine. Cùng lúc đó, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev tuyên bố lực lượng gìn giữ hòa bình của NATO sẽ là mục tiêu quân sự hợp pháp của Nga nếu được triển khai đến ở Ukraine. Ông nói, lực lượng mà EU gọi là gìn giữ hòa bình chỉ đơn giản là sẽ tham gia vào cuộc xung đột, đứng về phía Ukraine. Cùng ngày, cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev tuyên bố nước này sẽ coi lực lượng gìn giữ hòa bình của NATO là mục tiêu hợp pháp nếu họ được triển khai ở tiền tuyến ở Ukraine. Nếu họ được đưa lên tiền tuyến với vũ khí trong tay mà không có sự đồng ý của Nga, nếu họ đe dọa trực tiếp chúng tôi, thì đó sẽ là mục tiêu hợp pháp của Nga. Ông Medvedev, người cũng là Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga, tuyên bố. Theo quan chức này, mục tiêu thực sự của phương Tây là thiết lập một lệnh ngừng bắn trên chiến tuyến có lợi cho họ. Rõ ràng là những người được gọi là lực lượng gìn giữ hòa bình của NATO chỉ đơn giản là sẽ tham gia vào cuộc xung đột và đứng về phía Ukraine, ông Medvedev nói. Các tin tức đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Mới đây, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, tướng Mark Milley đã bất ngờ đưa ra nhận định cho rằng mục tiêu đẩy lùi Nga ra khỏi lãnh thổ Ukraine sẽ khó đạt trong năm nay. Bình luận của ông Milley được đưa ra sau khi Kiev tuyên bố họ muốn phản công nhưng chưa đủ nguồn lực. Trước đó, Tổng thống Zelensky khẳng định mục tiêu của Ukraine là đánh đuổi tất cả quân Nga ra khỏi Ukraine.
Tuy nhiên, tướng Milley nói với hãng tin Defense One rằng đó là một nhiệm vụ quân sự quan trọng, một nhiệm vụ vô cùng khó khăn. Vị tướng cấp cao của Mỹ cho biết thêm, tôi không nói là không thể làm được, nhưng tôi nghĩ điều đó chưa thể đạt được trong năm nay. Ông Milley cũng khẳng định rằng người Ukraine có quyền giành lại lãnh thổ với mục tiêu đã đặt ra, đồng thời nói rằng Nga đã thất bại cả về chiến lược và chiến thuật. Đây không phải là lần đầu tiên ông Milley bày tỏ thái độ hoài nghi về chiến thắng cuối cùng của Ukraine. Hồi tháng 11 năm 2022, ông từng phát biểu rằng xác suất quân đội Kiev lấy lại được bán đảo Crimea là không cao. Trong khi đó, đại diện thường trực của Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia trong một bài phát biểu vào cùng ngày đã khẳng định rằng không có bất kỳ ai giành chiến thắng nếu xảy ra cuộc chiến hạt nhân. Trong phiên họp của Hội đồng Bảo an, ông Nebenzia nói rằng chúng tôi xác nhận là không ai có thể chiến thắng khi xảy ra xung đột hạt nhân. Ông Nebenzia đề cập đến việc Nga đã nỗ lực để rút lại vũ khí hạt nhân từ các nước Liên Xô cũ. Ông nhấn mạnh, chúng tôi nhiều lần kêu gọi Mỹ làm điều tương tự và từ bỏ tư duy chiến tranh lạnh. Chúng tôi cũng yêu cầu Mỹ chấm dứt hành vi vi phạm hiệp ước New START khi họ và các đồng minh NATO thực hiện nhiệm vụ hạt nhân chung. Liên quan đến việc Moscow triển khai vũ khí hạt nhân đến Belarus, giờ đây đến lượt chúng tôi xây dựng mối quan hệ tương tự với Belarus mà không vi phạm hiệp ước, không phổ biến vũ khí hạt nhân. Ở đây chúng tôi sẽ chuyển giao tên lửa chiến thuật Iskander-M, trang bị lại máy bay của không quân Belarus và xây dựng cơ sở lưu trữ vũ khí hạt nhân nhưng vẫn thuộc quyền kiểm soát của Nga. Liên quan đến vụ nhà báo Mỹ Evan Gershkovich bị bắt giữ ở Nga, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 31 tháng 3 cho biết họ vẫn đang nỗ lực để được gặp nhà báo và đồng thời một lần nữa kêu gọi công dân Mỹ, thậm chí là các phóng viên, hãy rời khỏi Nga để đảm bảo an toàn. Các quan chức Mỹ đã mô tả việc Nga bắt giữ phóng viên của Mỹ là một sự lố bịch. Phát ngôn viên của Hội đồng An ninh Quốc gia, ông John Kirby, nói với CNN rằng chúng tôi không thể tiếp cận lãnh sự quán Nga, cũng như không ai ở đại sứ quán của chúng tôi tại Moscow có thể gặp anh Gershkovich. Washington vẫn đang nỗ lực để làm điều đó. Năm ngoái, Mỹ đã cảnh báo công dân của mình không nên đi du lịch đến Nga. Sau vụ phóng viên bị Nga bắt giữ, Mỹ một lần nữa yêu cầu công dân của mình đang ở Nga phải rời khỏi đó nhanh chóng, kể cả những phóng viên đang tác nghiệp tại Nga. Thưa quý vị, 31 tháng 3 vừa qua là ngày tròn 1 năm lực lượng Ukraine giải phóng thị trấn Bucha nằm ở ngoại ô thủ đô Kiev sau 33 ngày nơi này bị chiếm đóng. Trong bài phát biểu đánh dấu sự kiện, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky khẳng định rằng đất nước của ông sẽ không bao giờ tha thứ cho quân Nga vì những gì đã xảy ra tại khu định cư này. Nhà lãnh đạo nói, khi Bucha được giải phóng, những điều diễn ra ở đây cũng như các vùng lãnh thổ tạm thời bị chiếm đóng ở Ukraine được phơi bày trước toàn thế giới. Chúng ta sẽ không bao giờ quên những nạn nhân đã thiệt mạng trong cuộc chiến này. Chắc chắn, chúng tôi sẽ đưa tất cả các kẻ phạm tội ác ra trước công lý. Chúng tôi không bao giờ tha thứ và sẽ trừng phạt mọi kẻ ác. Cũng trong ngày 31 tháng 3, Ukraine đã tổ chức hội nghị Bucha trách nhiệm tội ác chiến tranh của Nga ở Ukraine tại thủ đô Kiev. Với sự tham gia của nhiều nguyên thủ quốc gia EU như Slovakia, Slovenia, Croatia, Moldova. Đánh dấu 1 năm ngày Bucha được giải phóng, người dân thị trấn đã thắp nến tưởng niệm các nạn nhân thiệt mạng vì chiến tranh. Một cư dân địa phương tên Teniana Davidenko, 40 tuổi, chia sẻ. Hôm nay là một ngày buồn và rất khó khăn đối với chúng tôi, nhưng cảm ơn Chúa, những đứa trẻ vẫn sống và khỏe mạnh. Mọi thứ hiện dần đã ổn định. Những ngọn nến được thắp lên này tượng trưng cho những người vô tội đã bị sát hại. Quân đội Ukraine đã giành lại quyền kiểm soát ở các thị trấn Bucha và Irpin, phía tây Kiev vào cuối tháng 3 năm ngoái, sau khi Nga đã từ bỏ nỗ lực tấn công thủ đô Ukraine. Hình ảnh những thi thể nằm la liệt trên đường phố Bucha đã khiến thế giới chấn động. Kiev cho biết hơn 1.400 người đã chết ở Bucha trong khoảng thời gian nơi này bị chiếm đóng. Trong đó có 37 trẻ em và khoảng 160 người khác được tìm thấy trong các ngôi mộ tập thể và phòng tra tấn. Moscow cho đến nay luôn phủ nhận cáo buộc hành quyết, hãm hiếp, tra tấn dân thường và tù nhân. Các tin tức nổi bật khác ở châu Âu, hôm 31 tháng 3, Tổng thống Serbia Alexander Vučić cho rằng các cường quốc đang dần đối đầu với Serbia. Tuy nhiên, ông Vučić kiên quyết bảo vệ chính sách không trừng phạt Nga, đồng thời bày tỏ rằng Serbia vẫn khao khát là một phần của Liên minh châu Âu. Trong chuyến thăm đến thành phố Kraljevo
ở miền trung đất nước, ông Vučić nói rằng, chúng tôi đang đối mặt với giai đoạn khó khăn nhất từ trước đến nay, cả về chính trị lẫn quân sự. Serbia sẽ tự bảo vệ mình thông qua việc quan tâm đến người dân, duy trì hòa bình, đối thoại với các bên, cũng như thu hút đầu tư và tăng trưởng GDP. Cũng đề cập đến vấn đề thế giới hiện nay, ông Vučić cảnh báo tình hình vô cùng khó khăn, mối quan hệ giữa các cường quốc ngày càng phức tạp, xung đột ở Ukraine không có dấu hiệu kết thúc, dường như cả Nga và Ukraine đều đã quá vội vàng. Trong buổi meeting, nhiều người dân đã yêu cầu ông Vučić tham gia trừng phạt Nga cùng với Mỹ và EU. Tuy nhiên, vị Tổng thống khẳng định lập trường của ông là đúng đắn và vì lợi ích của Serbia. Ông Vučić cho biết, Serbia là một quốc gia nhỏ bé, cần tìm vị trí cho riêng mình và bảo vệ chủ quyền độc lập. Ông lưu ý một số quốc gia châu Âu đã phản đối việc Serbia hợp tác thương mại với Bắc Kinh, nhưng rõ ràng khối lượng trao đổi với Trung Quốc vẫn nhiều hơn. Cũng trong ngày 31 tháng 3, hãng thông tấn TASS đưa tin người dân Bắc Cực sẽ có thể truy cập Internet nhờ hệ thống vệ tinh mới của Nga. Bắt đầu từ năm 2026, vệ tinh Skip của dự án Spear sẽ cung cấp quyền truy cập Internet ở Bắc Cực, theo thông cáo báo chí của Hội thảo về dự án Spear. Theo báo chí, thực tế không có Internet ở Bắc Cực. Mọi người có thể truy cập Internet bằng điện thoại vệ tinh cầm tay của Mỹ, nhưng việc truy cập mạng như thế rất chậm và tốn kém. Vào tháng 10 năm 2022, Nga đã phóng thành công vệ tinh Skip-D lên quỹ đạo bằng tên lửa đẩy Soyuz. Trong tương lai, 8 vệ tinh Skip dự kiến sẽ đi vào quỹ đạo. Mới đây, cơ quan giám sát dữ liệu của Italy thông báo nước này sẽ cấm ứng dụng ChatGPT của công ty OpenAI do nghi ngờ phần mềm này vi phạm quyền riêng tư của người dùng. Quyết định cơ quan quản lý của Italy được đưa ra sau khi ứng dụng ChatGPT này làm lộ thông tin thanh toán và nội dung hội thoại của người sử dụng vào ngày 20 tháng 3. ChatGPT là ứng dụng chatbot vừa ra mắt vào tháng 11 năm ngoái, đã tạo nên cơn sốt trên toàn cầu với khả năng viết lách, giải đáp và hỗ trợ công việc cho người dùng. Tuy nhiên, Cơ quan Bảo vệ Dữ liệu Cá nhân Quốc gia của Italy đã chỉ trích ChatGPT không hề có thông báo là dữ liệu của người dùng được nhà phát hành OpenAI thu thập. Cơ quan giám sát cũng đặt vấn đề về việc sử dụng ứng dụng này đang thiếu cơ sở pháp lý để lưu trữ thông tin cá nhân. Dù OpenAI thông báo chatbot chỉ dùng cho đối tượng từ đủ 13 tuổi trở lên, nhưng chính quyền Italy cáo buộc ứng dụng ChatGPT không có bất kỳ chế độ lọc nào để xác minh rằng độ tuổi của người dùng khi họ đăng ký. Điều này dẫn đến việc trẻ em có thể nhận các đề xuất không phù hợp với lứa tuổi. Cơ quan giám sát cho biết OpenAI có 20 ngày để khắc phục tình trạng này, nếu không họ sẽ chịu mức phạt lên tới 4% của tổng doanh thu trên toàn cầu. Đồng thời, lệnh cấm sẽ có hiệu lực ngay lập tức. Vừa qua, tỷ phú Elon Musk và hơn 1.000 chuyên gia đã ký vào văn bản kiến nghị yêu cầu công ty OpenAI do Microsoft đầu tư phải tạm ngưng chương trình phát triển phần mềm trí tuệ nhân tạo mới. Họ đưa ra cảnh báo rằng ứng dụng mới của OpenAI có thể gây hại đến con người. Trong khi đó, Bộ trưởng Y tế Ba Lan Adam Niedzielski cùng ngày cho biết nước này sẽ bắt đầu triển khai chiến dịch tiêm liều vaccine COVID-19 thứ 5 vào ngày 15 tháng 4 tới. Theo ông Niedzielski, các loại vaccine mới sẽ có hiệu quả với ít nhất 2 chủng virus COVID-19 và sẽ được áp dụng đối với những người trên 60 tuổi, người bị suy giảm khả năng miễn dịch, nhân viên y tế và những người được tiêm vaccine có hiệu quả ít nhất với một chủng virus ở liều thứ tư. Vị Bộ trưởng cho biết có khoảng 1,8 triệu người đáp ứng điều kiện để tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ 5. Theo dữ liệu của chính phủ Ba Lan, khoảng 22,65 triệu người trong tổng số 38 triệu người dân nước này đã tiêm vaccine COVID-19 đầy đủ. Hơn 15,13 triệu người trong số đó đã tiêm mũi nhắc lại. Kể từ khi đại dịch bùng phát, Ba Lan đã ghi nhận gần 6,5 triệu ca nhiễm và khoảng 119.500 trường hợp chết vì COVID-19. Hôm 31 tháng 3, vua Charles đã đến thành phố Hamburg, điểm dừng chân cuối cùng trong chuyến thăm cấp nhà nước kéo dài 3 ngày tới Đức. Tại đây, nhà vua đã được chào đón như một ngôi sao nhạc pop. Hàng nghìn người đã đến tòa thị chính thành phố Hamburg để tận mắt chứng kiến vua Charles và vợ, vương hậu Camilla. Cặp đôi hoàng gia đã di chuyển đến Hamburg bằng tàu hỏa cùng với vợ chồng Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier và được thị trưởng kiêm thủ hiến bang Peter Trencher cùng phu nhân Eva Maria Trencher đón tiếp. Nhà vua đã ký vào sổ lưu bút của thành phố dành cho các thành viên hoàng gia. Đặc biệt trong cuốn sổ này cũng có chữ ký của cố nữ hoàng Elizabeth đệ nhị và chồng, hoàng thân Philip, những người đã đến đây vào ngày 28 tháng 5 năm 1965. Trước khi gặp gỡ người dân địa phương, vua và vương hậu Anh đã thăm một đài tưởng niệm chiến tranh có tên Lời chia tay cuối cùng gần ga tàu lửa. Bức tượng ở đây mô tả những đứa trẻ xách theo hành lý
tượng trưng cho các trẻ em Do Thái được giải cứu khỏi Đức Quốc xã và được chuyển đến Vương quốc Anh cùng các quốc gia khác trong những năm 1938-1939. Chuyến tham quan đến bến cảng Hamburg là một hoạt động cuối cùng trong chuyến thăm đến Đức, cũng là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của vua Charles trên cương vị là người đứng đầu Hoàng gia Anh. Nhà vua từng đến Đức hơn 40 lần trước đây với tư cách là thái tử. Cũng trong ngày 31 tháng 3, Đức Giáo hoàng Francis đã rửa tội cho một trẻ sơ sinh đang được điều trị bệnh viêm phế quản tại khoa nhi của bệnh viện Gemelli ở Rome, Italy. Đây cũng là nơi chữa trị của vị giáo hoàng 86 tuổi bị nhiễm trùng đường hô hấp. Video quay lại buổi rửa tội cho thấy Giáo hoàng Francis xuất hiện công khai với thể trạng tốt. Ông sau đó còn đến thăm các bệnh nhân trẻ tuổi ở khoa ung thư, tặng họ những quả trứng sô-cô-la và bản sao sách thánh Chúa Giêsu sinh ra ở Bethlehem, miền Judat. Trong một tuyên bố vào cùng ngày, Tòa Thánh Vatican cho biết Đức Thánh Cha Francis sẽ xuất viện vào ngày 1 tháng 4 và dự kiến tham gia thánh lễ Chủ nhật lễ lá vào ngày hôm sau. Sức khỏe của Đức Giáo hoàng đã thu hút nhiều sự chú ý trong 2 năm qua, từ khi ông thực hiện cuộc phẫu thuật cắt bỏ một phần ruột kết, cho đến những lần ông xuất viện trước công chúng bằng xe lăn hoặc gậy vì đau đầu gối. Sinh năm 1936, Đức Giáo hoàng trở thành người đứng đầu giáo hội Công giáo vào năm 2003, sau khi Đức Giáo hoàng Benedict XVI thoái vị. Thưa quý vị, Reuters mới đây đưa tin, cựu Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro đã trở về nước này sau 3 tháng lưu trú tại Mỹ. Hình ảnh do Reuters đăng tải cho thấy ông Bolsonaro đã đáp chuyến bay xuống sân bay quốc tế của thủ đô Brasilia của Brazil hôm 30 tháng 3 trong tiếng reo hò của hàng trăm người ủng hộ. Ông có cuộc họp với Đảng Tự do ông lãnh đạo trước khi về nhà. Ông Bolsonaro đã bị đương kim Tổng thống Lula da Silva đánh bại trong cuộc bầu cử vào năm ngoái. Tuy nhiên, cho đến nay, ông chưa bao giờ chính thức thừa nhận thất bại này. Trong một bài phát biểu được thu trực tiếp từ trụ sở Đảng Tự do, cựu Tổng thống 68 tuổi tuyên bố ông sẽ lãnh đạo phe đối lập với thế đa số trong Quốc hội và chính phủ thiểu số của Tổng thống Lula không thể làm bất kỳ những gì mà họ muốn với tương lai của đất nước. Ông Bolsonaro đã rời Brazil đến Mỹ 2 ngày trước khi kết thúc nhiệm kỳ và người kế nhiệm Lula tuyên thệ nhậm chức vào ngày 1 tháng 1. Thời điểm đó, Tổng thống Brazil nói ông cần có thời gian nghỉ ngơi, nhưng một số người chỉ trích ông và cho rằng nhà cựu lãnh đạo đang muốn trốn tránh những rủi ro về mặt pháp lý vì ông có thể phải đối mặt với nhiều cuộc điều tra ở Brazil sau khi rời nhiệm sở. Reuters đưa tin một thủy cung ở Florida, Mỹ vừa đạt được một thỏa thuận với những nhà hoạt động vì động vật để trả lại tự do cho Lolita, một con cá voi sát thủ nặng gần 2.300 kg, bị giam cầm trong hơn nửa thế kỷ. Theo thỏa thuận giữa thủy cung Miami Seaquarium và tổ chức phi lợi nhuận, những người bạn của Lolita, con cá voi sẽ được trở về vùng biển quê hương ở Tây Bắc Thái Bình Dương trong vòng 2 năm tới. Tuy nhiên, kế hoạch này cần có sự chấp thuận của chính quyền liên bang. Con vật 57 tuổi bị bắt ngoài khơi thành phố cảng Seattle, Washington vào năm 1970. Quá trình đưa Lolita trở về vùng biển quê hương đã được thực hiện trong nhiều năm, bắt đầu bằng việc chuyển quyền sở hữu thủy cung Miami Seaquarium cho công ty The Dolphin. Công ty đã để con vật ngừng tham gia các buổi biểu diễn từ tháng 3 năm ngoái sau khi tiếp quản cơ sở. Giám đốc điều hành công ty, ông Eduardo Albro, cho biết trong một tuyên bố, việc tìm kiếm một tương lai tốt đẹp hơn cho Lolita là một trong những lý do thúc đẩy họ mua lại Miami Seaquarium. Cá voi sát thủ là loài động vật có vú và có thể sống tới 80 năm. Cơ quan khí quyển và đại dương quốc gia Mỹ đã đưa loài này vào danh sách có nguy cơ tuyệt chủng vào năm 2015. Thưa quý vị, tại một vườn thú ở Peru, các nhân viên chăm sóc động vật vừa qua đã thực hiện một nhiệm vụ không hề dễ dàng khi tiến hành kiểm tra sức khỏe định kỳ cho những con cá sấu. Phải mất 16 người để kiểm tra một con cá sấu đực dài 4 mét và 3 con cá sấu cái khác. Bác sĩ thú y phụ trách sở thú Eduardo Stabut cho biết các cuộc kiểm tra này không chỉ mang lại lợi ích cho những con cá sấu trong sở thú mà còn cho loài cá sấu đang sinh sống ở ngoài tự nhiên. Cuộc kiểm tra sức khỏe bắt đầu bằng việc đưa từng con được trói bằng dây thừng và cáng gỗ đến khu vực phòng thí nghiệm. Đây là nơi chúng được cân đo, kiểm tra da và xét nghiệm máu để xác nhận tình trạng của chúng. Dù huy động đông người thực hiện, nhưng không có ai trong số người tham gia bị thương tích. Vườn thú thuộc Hiệp hội Vườn thú và Thủy cung Thế giới, tổ chức có chương trình nghiên cứu, bảo tồn và bảo vệ các loài động vật có nguy cơ tuyệt chủng hoặc dễ bị tổn thương. Và những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm và theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.